vậy chứ? Ôi, Mia, tụi mình đã làm rất tốt. Không, Mia, chỗ này không có trồng cây được đâu. Mình đi tìm chỗ khác đi. Yeah. Không, chỗ này không tốt chút nào. Quá nhiều cỏ. Đi tìm chỗ khác thôi. Chị nghĩ chỗ này tốt nè. Quá nhiều lá và mấy cái cây quá to. Cây của chúng ta sẽ cảm thấy không thoải mái ở đây đâu. Mia, mình đi tìm chỗ khác nhé. Yeah. Stacy, lại đây, lại đây Stacy. Chỗ này chắc là được nè. Ừ, chỗ này rất tốt, nhưng bị sử dụng rồi. Mia, chúng ta có thể cắm những bông hoa vào chậu và đặt chúng ở bên cạnh. Ok. Mình muốn một cái chậu. Mình cần một cái chậu. Những cái chậu. Đi thôi. Yeah. Cái này chắc được nè. Ok. Bắt đầu nào. Yeah. Mia, chị làm được rồi. Chúng sẽ rất thoải mái khi ở đây. Mia, làm tốt lắm. Giờ em đã học được cách trồng cây rồi đó. Rất dễ đúng không? Một, hai, ba. Và cái cây nhỏ này sẽ ở ngay đây. Nhìn xem, nó thực sự rất dễ. Tốt lắm. Ôi, Mia, tụi mình đã làm rất tốt. Nhưng chưa xong đâu. Tụi mình cũng cần phải tưới nước cho cây đó. Em đói bụng. Ok, được rồi, được rồi. Giờ mình đi ăn, rồi sau đó làm tiếp nha. Healthy food rất tốt. Hãy thích và theo dõi kênh của tụi mình nhé. Hôm nay tụi mình đã làm rất tốt rồi. Giờ chúng ta đang được ăn vặt. Nhưng bây giờ chúng ta cần phải làm cho xong cái đã. Đi thôi. Chúng bể hết rồi. Ôi giời ơi, giời ơi. Tại gió mạnh quá đó. Em không nên để những chậu hoa nhẹ và nhỏ ở ngoài khoảng không có gió nha. Mia, hãy trồng mấy cái cây của mình ở đây nè. Cái chậu hoa này rất nặng và gió sẽ không thể làm bể nó. Ở đây từng có một cái cây, nhưng nó đã bị khô héo do không có ai tưới nước cho nó. Các bạn nhỏ,
Hãy nhớ chăm sóc tốt cho cây trồng của mình nha. Vậy chú mới sống được. Mình xong rồi. Wow, Mia, em làm tốt thiệt đó. Mấy cái cây này ở trong cái chậu lớn. Đó là tại sao chúng ta cần phải tưới nước cho chúng mỗi ngày. Cùng tưới nước cho chúng nào. Các bạn cần phải tưới nước cẩn thận cho cây, đặc biệt là những bông hoa nhỏ. Nước chỉ phải đi vào rễ của chúng. Ôi, chúng ta đã làm rất tốt hôm nay, Mia. Giờ chúng ta chỉ cần dọn dẹp thôi. Hãy thích và theo dõi kênh của mình nhé. Tạm biệt. Tạm biệt.